Chào mọi người, mình là bác sĩ Trần Khôi Nguyên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về căn bệnh quai bị nha các bạn. Vậy đầu tiên, bệnh quai bị là gì? Như các bạn đã biết thì quai bị là một bệnh truyền nhiễm cấp tính gây ra bởi virus quai bị hay còn gọi là mumps virus thuộc họ Paramyxoviridae. Cái bệnh này có khả năng lây lan nhanh trong cộng đồng và có thể gây ra những biến chứng lâu dài cho sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe sinh sản ở nam giới nha các bạn. Virus thường lây lan qua ho, hắt hơi hay các tiếp xúc khác với nước bọt từ người bị nhiễm virus sang người khác. Tỷ lệ tử vong do nhiễm quai bị thường rất là thấp, không quá 1/100.000 dân. Tuy nhiên thì không ít trường hợp có biến chứng nặng như là viêm não, viêm màng não nha các bạn. Tiếp theo là về dấu hiệu và triệu chứng nhận biết bệnh quai bị. Thì triệu chứng của bệnh quai bị thường xuất hiện từ 2 đến 3 tuần sau khi mình bị nhiễm virus đó các bạn, là sau khi mình bị phơi nhiễm. Sau đó thì giảm dần trong tuần tiếp theo. Triệu chứng phổ biến nhất là sưng đau ở một hoặc cả hai tuyến nước bọt mang tai, ở cỡ vùng má và vùng hàm nha các bạn. Tình trạng sưng đau có thể diễn biến nặng nề đến mức phần gốc của xương hàm dưới mang tai không còn nhìn thấy được luôn. Thì cái gốc đó mình không còn nhìn thấy được là nó nặng hơn rồi các bạn. Một bên mang tai có thể sưng trước bên kia và có khoảng 25% người bệnh quai bị chỉ sưng một bên thôi nha các bạn. Trong một số trường hợp ít gặp, các tuyến nước bọt ở hàm dưới và dưới lưỡi cũng có thể sưng đau. Ngoài triệu chứng sưng đau điển hình ra, các triệu chứng khác của bệnh quai bị khá giống và dễ bị bỏ qua do nhầm lẫn với triệu chứng của cảm cúm thông thường đó các bạn. Các triệu chứng sẽ dần có biểu hiện sau khoảng 2 tuần kể từ khi tiếp xúc với virus quai bị, thì bao gồm là sốt nhẹ trong 1 đến 2 ngày đầu, sau đó mà sốt cao trên 38 độ trong 3 đến 4 ngày, mệt mỏi, khó chịu, đau đầu, đau cơ, buồn nôn, ăn không ngon, chán ăn, đau và sưng ở tinh hoàn. Về biến chứng của bệnh quai bị thì nếu không được điều trị đúng cách sẽ dẫn đến những biến chứng nguy hiểm. Một số biến chứng của bệnh quai bị gồm viêm tinh hoàn, viêm mào tinh hoàn và đáng lo nhất chính là teo tinh hoàn, có thể dẫn đến vô sinh. Tuy nhiên, tỷ lệ teo tinh hoàn do quai bị khá thấp, chỉ khoảng 0,5% thôi. Về biến chứng viêm buồng trứng thì người bệnh sẽ có dấu hiệu là đau bụng, rong kinh, đặc biệt là phụ nữ mang thai mắc quai bị trong 3 tháng đầu có thể gây bị sảy thai luôn các bạn, hoặc là thai chết luôn. Viêm não, màng não, nhồi máu phổi, nguyên nhân do huyết khối từ tĩnh mạch, tuyến tiền liệt nha các bạn. Viêm tụy, viêm cơ tim, mất thính lực. Biến chứng mất thính lực là biến chứng rất hiếm gặp, khoảng 2/10.000 trường hợp. Virus sẽ tấn công vào vùng ốc tai mình đó các bạn, gây tổn thương không hồi phục, từ đó làm giảm khả năng nghe của các bạn. Nếu nặng hơn thì có thể mất khả năng nghe vĩnh viễn. Tiếp theo, mình sẽ đi vào phần tiếp theo là phần phương pháp điều trị nha các bạn. Hiện nay thì chưa có thuốc để điều trị đặc hiệu bệnh quai bị, chủ yếu là vẫn điều trị các triệu chứng kết hợp là mình chăm sóc người bệnh và phòng ngừa các biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra của bệnh thôi. Đầu tiên là khi mà các bạn có dấu hiệu đau sưng ở vùng mang tai thì cần đến ngay ở cơ sở y tế để được bác sĩ khám và chẩn đoán phân biệt các loại bệnh có thể gây cái sưng tuyến mang tai nha các bạn ha. Có bệnh gây viêm tuyến nước bọt thì không nhất thiết là phải do cái quai bị này ra, mà còn có thể nó còn được gây ra bởi các vi khuẩn và virus khác nha các bạn. Nếu có triệu chứng sốt hay là đau vùng mang tai thì bác sĩ sẽ chỉ định cho các bạn sử dụng các thuốc giảm đau, hạ sốt để uống như là paracetamol, NSAID hay còn được gọi là cái thuốc kháng viêm không steroid đó các bạn. Cho người bệnh thì các bạn cần phải uống nhiều nước để bù nước và chất điện giải nha. Còn có thể uống cái orezon để bổ sung nhanh hơn. Để giảm bớt sưng đau tuyến nước bọt thì bạn có thể chườm mát nè, không nên ăn các thực phẩm quá cứng nè, thức ăn nhiều gia vị nóng, cay hoặc là chua, hạn chế nha các bạn. Quan trọng nhất là cái chua bạn nên né nha. Nên ăn những thức ăn lỏng, mềm, dễ ăn, dễ nuốt như là cháo hoặc súp. Các bạn không nên tự ý dùng kháng sinh nha. Các bạn chỉ nên dùng thuốc kháng sinh khi nghi ngờ bội nhiễm và phải tuân theo chỉ định của bác sĩ nha các bạn. Người bệnh cần hạn chế vận động mạnh, nên nghỉ ngơi thoải mái, tránh tiếp xúc với người trong gia đình và người xung quanh để hạn chế lây nhiễm. Với cái bệnh nhân nam nếu có dấu hiệu viêm tinh hoàn hoặc là bệnh nhân nữ có dấu hiệu viêm buồng trứng cần được theo dõi chặt chẽ ở bệnh viện, tránh để lại những di chứng đáng tiếc ảnh hưởng đến sức khỏe về sau. Rồi mình sẽ đi tới phần rất là quan trọng nha các bạn, để phòng ngừa bệnh quai bị. Cách đơn giản, hiệu quả, an toàn và chủ động nhất là tiêm chủng vaccine đó các bạn. Vaccine sởi quai bị rubella. Theo lịch tiêm chủng mở rộng thì trẻ sẽ được tiêm cái 2 mũi sởi quai bị rubella này. Với người lớn thì sẽ được kiểm tra miễn dịch, sau đó dựa vào cái tình trạng cụ thể có đưa ra quyết định là có tiêm hay không. Tuy nhiên cái vaccine này là virus sống thì cơ thể mình bị suy giảm miễn dịch thì không được tiêm vaccine này nha các bạn. Cụ thể như là các bệnh mình mắc bệnh bạch cầu, lympho ác tính hoặc là đang dùng thuốc corticoid toàn thân liều kéo dài, hoặc là mình đang dùng thuốc chữa ung thư, độc tế bào, xạ trị, điều trị ung thư cũng không nên tiêm vaccine này nha các bạn.
Lưu ý thì phụ nữ đã tiêm vaccine quai bị thì sau đó phải sử dụng biện pháp tránh thai ít nhất là 28 ngày sau khi tiêm vaccine. Rồi tiếp theo nữa là mình tiếp xúc với người bệnh thì mình cần đeo khẩu trang này, sát khuẩn tay và các bề mặt như là mặt bàn, bồn rửa tay sau khi tiếp xúc nha các bạn. Đảm bảo môi trường sống xung quanh sạch sẽ, trong lành, hạn chế tối đa các nguyên nhân mang bệnh. Các bạn như là mình sử dụng dụng cụ hàng ngày, ăn uống, dụng cụ quần áo, dụng cụ cá nhân mình sẽ sử dụng riêng nha các bạn. Thường xuyên lau sạch sàn nhà, bàn ghế, đồ chơi của trẻ em. Rửa tay đúng cách bằng xà phòng, đặc biệt là sau khi đi vệ sinh và trước khi ăn. Khi ho, hắt hơi thì cần che miệng và rửa tay ngay bằng xà phòng luôn. Hy vọng video này đã cung cấp cho các bạn những kiến thức khái quát về bệnh quai bị. Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe. Nếu mọi người thấy video này hữu ích thì hãy like, share và chia sẻ cho người thân và bạn bè để cùng nhau hiểu biết về căn bệnh này nha. Chúc mọi người luôn khỏe mạnh. Cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý theo dõi.